Phía sau bức màn nhung lộng lẫy, không ít nghệ sĩ từng làm rạng danh sân khấu lại kết thúc cuộc đời trong cô quạnh, nghèo khó, thậm chí chịu đựng những bi kịch đớn đau, mất con, bạo bệnh dày vò, hay bị cuốn vào vòng xoáy tàn nhẫn của cuộc đời. Có người ngã quỵ trước bệnh tật không tiền chữa trị, có người sống lay lắt nơi góc chợ kiếm từng bữa cơm, có người ra đi tức tưởi vì tai họa bất ngờ. Những gương mặt từng mang đến tiếng cười và nước mắt cho khán giả, lại gánh chịu những nỗi đau chẳng ai thấu. Hãy cùng tìm hiểu những góc khuất ít biết về cuộc đời của 8 nghệ sĩ từng đứng giữa đỉnh cao, tuổi xế chiều đối mặt nhiều biến cố. Nghệ sĩ Thanh Thế, từng là đại gia, tuổi xế chiều cát xê không đủ thuê nhà. Trong thời đỉnh cao của sự nghiệp, vợ chồng nghệ sĩ Thanh Thế từng sở hữu cơ ngơi khủng, là một đại gia đúng nghĩa, nhưng biến cố từ việc đầu tư đoàn hát và thất bại khiến họ phải bán hết tài sản để gán nợ. Người chồng là nghệ sĩ Bửu Chuyện vì quá sốc trước cảnh cơ nghiệp sụp đổ trong chốc lát sinh ra chán chường, uống rượu thay cơm rồi dẫn đến mắc ung thư và qua đời không lâu sau đó. Chồng mất, gánh trên vai khoản nợ lớn khiến nghệ sĩ Thanh Thế và con phải đi ở trọ gần 20 năm qua, vì thu nhập thấp lại bấp bênh nên cứ nhà tăng giá, họ lại tìm phòng trọ khác để chuyển. Con trai nghệ sĩ Thanh Thế là nhạc sĩ Thanh Dũng cũng qua đời hồi năm 2022 vì dịch Covid-19. Con gái đi lấy chồng nên hiện tại bà sống trong cô độc một mình trong căn nhà thuê hết hơn 3 triệu một tháng. Căn phòng trọ này nằm ngay cạnh nghĩa địa tại Hóc Môn, thành phố Hồ Chí Minh. Nữ nghệ sĩ tâm sự, ngày nào bà cũng khấn vái vì tính sợ ma, nhưng vì hoàn cảnh nghèo khó nên không thuê chỗ khác được. Nghệ sĩ Thanh Thế tên thật là Nguyễn Thị Thanh Thế, sinh năm 1945, tại Mỹ Tho, là một nghệ sĩ cải lương nổi tiếng trước 1975. Những năm tháng cuối đời bà phải sống lủi thủi một mình, không có người thân bên cạnh chăm sóc dù đã bị lẫn, lúc tỉnh lúc mê. Đây là hậu quả của việc bị ngã cách đây nhiều năm dẫn đến vỡ mạch máu não. Bà cũng từng trải qua một lần phẫu thuật tim trong quá khứ. Căn nhà trọ của nghệ sĩ Thanh Thế chật hẹp và cũ nát, chỉ rộng chừng 15 mét vuông, lại bề bộn đồ đạc. Tuổi cao bị lẫn nhưng nghệ sĩ Thanh Thế vẫn nhớ tuồng, cứ hát tuồng là tỉnh bơ, không hề quên chữ nào. Thỉnh thoảng bà vẫn đi hát, lâu lâu có buổi lễ hội, hát chầu nào mời thì đi, nhưng tiền công chẳng được là bao, chỉ đi hát cho đỡ nhớ nghề. Tuy cuộc đời nhiều đau khổ, mất mát nhưng nghệ sĩ Thanh Thế vẫn chọn cho mình cách sống lạc quan, ngày nào cũng cười. Bà nói rằng, cuộc sống hiện tại cũng chỉ biết cười thôi chứ không biết làm gì cả, nhưng nụ cười lắm lúc cũng chua chát, cười đấy nhưng là cười ra nước mắt, thương cho số phận của mình. Nghệ sĩ Thanh Thế có cha là nhạc sĩ đàn tranh 3 tầng nhưng bà sớm mồ côi cha từ năm 7 tuổi. Ngay từ nhỏ, Thanh Thế đã được biết đến bởi tài năng ca hát. Sau này khi thành hôn với nghệ sĩ ưu tú Bửu Truyện, hai nghệ danh Bửu Truyện, Thanh Thế luôn tạo được sức hút với khán giả yêu thích bộ môn cải lương, tuồng cổ. Thế nhưng chẳng ai ngờ, nữ nghệ sĩ tài danh đi qua thời hoàng kim lại rơi vào cảnh sống ở nhà thuê, cát xê bấp bênh, chồng mất, bà cô đơn tuổi xế chiều. Nữ nghệ sĩ tên tuổi một thời tâm sự, sau năm 1975, tôi là một đào chính nổi tiếng và có thu nhập cao ở Sài Gòn, vợ chồng tôi sống sung túc trong ngôi nhà do cha mẹ để lại. Trong quá khứ, nữ đào chính của đoàn Minh Tơ từng trải qua 3 lần nhập viện và 2 lần mổ tim. Chịu di chứng từ căn bệnh nhồi máu cơ tim nên làn hơi của nghệ sĩ Thanh Thế dần yếu đi, khi hát thường bị mệt, thế nhưng bà vẫn ao ước được hát trước khán giả dù thù lao ít ỏi. Nghệ sĩ Thanh Thế trải lòng, giờ bà chỉ chọn hát những bài nhẹ nhàng cả về lên giọng và múa võ. Trước đây, tuy cát xê không cao nhưng do diễn nhiều suất, thù lao khá. Giờ hát ít, thù lao thấp nên đời sống ngày càng khó khăn, bà cũng đi hát chầu, nhưng cũng phải vào mùa mới có show. Trước đó khi còn đi hát được, cát xê của nghệ sĩ Thanh Thế chỉ được khoảng 1 đến 1,5 triệu đồng và khá bấp bênh vì lâu lâu mới có suất hát. Cuộc sống cô đơn, chật vật cùng bệnh tật, cô Đào một thời bộc bạch đầy xót xa, tới đâu hay tới đó, nhiều lúc tôi nằm vái trời Phật cho tôi ngủ một giấc rồi đi luôn cho khỏe, tôi sợ cảnh ốm đau, bệnh tật thiếu thốn nằm một chỗ lắm. Trước đó năm 2019, nghệ sĩ Thanh Thế bị ngã dẫn đến chấn thương đầu, vỡ mạch máu não khiến sức khỏe bà sa sút hẳn và không còn đi hát được nữa. Nghệ sĩ Thanh Liên cho biết, năm 2021, chị đưa mẹ về Hóc Môn sống với mình để tiện chăm sóc. Kể từ đó, trí nhớ của bà đã suy giảm,
không thể nhớ rõ những chuyện đã được thấy, được nghe. Trải qua bao nhiêu thăng trầm, biến cố cuộc đời, của nghề hát, cô Đào tài danh ngày nào hiện tại sống những ngày tháng vừa cô đơn bệnh tật vừa khốn khó. Thậm chí, muốn đi qua đi lại cũng phải có người cõng hoặc dìu thì nghệ sĩ thanh thế mới đi được. Vóc dáng vốn nhỏ nhắn, giờ đây, nữ nghệ sĩ chỉ còn da bọc xương, chứng kiến hoàn cảnh bi đát tuổi xế chiều của nghệ sĩ thanh thế, ai cũng xót xa, thương cảm. Nghệ sĩ Trang Thanh Xuân, nức tiếng sân khấu, tuổi xế chiều cô độc, bán vé số kiếm sống qua ngày. Sớm nổi danh khi còn rất trẻ nhưng cuối đời người nghệ sĩ Trang Thanh Xuân lại chật vật với gánh nặng áo cơm, đến mức số tiền hơn 1 triệu đồng đóng tiền trọ hàng tháng cũng trở thành gánh nặng, ốm đau không dám chữa vì chẳng có tiền khiến ai cũng xót xa, thương cảm. Nghệ sĩ Trang Thanh Xuân sinh năm 1952, tại Sài Gòn, trong một gia đình có truyền thống nghệ thuật. Năm 1972, mới tròn tuổi 20, bà đã là đào chính đầy quyến rũ trong nhiều vở diễn. Gương mặt khả ái và giọng ca ngọt ngào truyền cảm của Trang Thanh Xuân được đông đảo khán giả của sân khấu cải lương hâm mộ. Trong những năm đỉnh cao của sự nghiệp, nghệ sĩ Trang Thanh Xuân đã đi biểu diễn trên nhiều sân khấu lớn nhỏ khác nhau ở khắp nơi, từng là tên tuổi lừng danh không chỉ vì giọng hát mà cả nhan sắc đỉnh cao. Sau năm 1975, nhiều đoàn hát lâm vào cảnh khó khăn, Trang Thanh Xuân cùng với nhiều nghệ sĩ khác phải phiêu dạt về những gánh hát tỉnh lẻ để cố trụ lại với nghề. Cô Đào Trang Thanh Xuân vẫn say mê hát đến độ không quan tâm chuyện lập gia đình, không nghĩ đến một ngày nhà không có, chồng con cũng không, lặng lẽ cô đơn ở một góc của phận đời. Nữ nghệ sĩ tâm sự, đến thời điểm những đêm hát tràn ngập khán giả, âm thanh rộn ràng khiến bà cảm thấy khó chịu, thở không nổi. Nhiều lần như thế, Trang Thanh Xuân mới chịu tìm đến bệnh viện thăm khám. Bác sĩ kết luận nghệ sĩ bị bệnh tim, khuyên bà không nên hát. Nằm viện mấy lượt, lần nào người nghệ sĩ cũng khóc, khóc cho thân phận, khóc cho nghiệp hát dở dang, khổ đau làm bà cạn nước mắt, buộc cô Đào hát triển vọng năm nào phải nghĩ đến kế mưu sinh khác. Khoảng năm 1986, Trang Thanh Xuân giải nghệ, rời đoàn hát, bà mới giật mình nhận ra, bấy lâu không có của để dành, cũng không nhà cửa, chỉ là hai bàn tay trắng nghèo xơ xác nghèo. Bà cùng em gái Thanh Đào, cũng là nghệ sĩ thuê nhà trọ sống ở quận 8, bắt đầu cuộc mưu sinh bằng việc bán chuối chưng, rồi bắp nấu. Nhưng bà đau, nên luộc xong những nồi bắp nặng, bà lại bê lên bê xuống không nổi, vậy là hai chị em chọn bán vé số. Nghệ sĩ Trang Thanh Xuân bộc bạch đầy xúc động, lúc mới giải nghệ, đi bán vé số mà nghe ai hát cải lương là thấy đau, đứng ở đằng này mà nghe đằng kia, những người đồng nghiệp của mình đang hát trên sân khấu, chỉ biết chết lặng. Bệnh tim khiến tôi không thể nào còn hát ca được nữa, mỗi khi sân khấu mở màn, nghe tiếng trống tiếng nhạc vang lên, tôi lại không thể chịu đựng nổi, số phận của mình đã như vậy biết làm sao giờ. Trang Thanh Xuân vẫn luôn dùng hai chữ số phận để nói về cuộc đời mình, cũng bởi có lẽ không còn từ nào khác để lý giải cho một đoạn trường mà bà đã trải qua, phải đi tiếp cho hết một kiếp người. Khi xưa, người ta biết đến bà với nghệ danh Trang Thanh Xuân, bây giờ, bà trở về đời thực với cái tên Đào Thị Thanh Xuân và bươn chải kiếm sống bằng công việc bán vé số dạo. Ngày nào, hai chị em nghệ sĩ Trang Thanh Xuân cũng ra chợ Rạch Ông từ sáng sớm, dắt nhau len lỏi vào dòng người với xấp vé số trên tay. Với cơ thể có hơn chục căn bệnh, nữ nghệ sĩ từng ngất xỉu trong lúc mưu sinh, còn chuyện cảm nắng, ho sốt thì như cơm bữa. Bởi vậy bà không dám đi bán xa, chỉ quanh quẩn ở chợ, cũng không dám mời mọc mọi người, thấy chỗ đông thì lánh đi chỗ khác, đi đến khi nào xấp vé số được bán hết, bà mới tìm về phòng trọ. Có thời điểm, hoàn cảnh của bà được nhiều người biết đến, họ giúp đỡ bà nhiệt thành nhưng tiền vào nhà khó như gió vào nhà trống, thanh toán nợ nần cũ thì nợ nần mới chất chồng. Bà tự nhủ, bên ngoài còn có nhiều người khó khăn hơn mình, người hảo tâm cũng còn có việc của họ, không ai nhớ đến mình mãi, không ai cho mình hết lần này đến lần khác. Nghĩ vậy, bà cam chịu lặng lẽ mưu sinh, không tạo cảnh xót thương để mong người đời chiếu cố. Bán vé số, bà cũng ăn mặc sạch sẽ, tươm tất, nón áo phẳng phiu, người nghệ sĩ có thể nghèo nhưng không thể bần tiện, lôi thôi. Bởi vậy, bà không ngửa tay xin tiền người khác, tiền bán vé số bà dành dụm mua thuốc uống và trả tiền thuê trọ. Mỗi tháng, ban ái hữu nghệ sĩ cho bà 200.000 đồng, 10 kg gạo, bà cất kỹ để lo thuốc men và ăn dần.
Hơn 30 năm qua, người nghệ sĩ già ấy đã đi bộ như thế, khắp những con đường, ngõ nhỏ ở khu vực đường Dương Bá Trạc, quận 8 để bán vé số mưu sinh. Mỗi ngày, Trang Thanh Xuân đến thùng bánh mì từ thiện lấy 2 ổ cho 2 chị em. Về phòng trọ, bà làm nồi nước mắm kho quẹt chấm với bánh mì không, cũng xong một bữa ăn. Ngày nào ngán bánh mì, bà đi mua cơm, tiệm người ta bán 25.000 đồng một hộp, bà chỉ mua 12.000 đến 15.000 đồng để tiết kiệm. Nhiều tiệm cơm thương tình, họ cho bà 2 hộp cơm. Đợt vé số nghỉ phát hành do dịch bệnh, bà không có thu nhập nên ngày nào cũng ra chợ ngồi. Thương bà, mọi người có bánh, có cơm đều gửi cho, chính quyền địa phương cũng hỗ trợ từ nhu yếu phẩm đến tiền bạc. Ở tuổi này, nói về ước mơ, bà bộc bạch rằng, nghèo thì có nhiều mong ước lắm, thế nhưng không còn hy vọng thành hiện thực. Bà ước có một mái nhà sống tạm để không phải đóng tiền trọ, ước có tiền mua thuốc uống, ước được một lần trở lại sân khấu. Năm 2017, bà được ca sĩ Quách Tuấn Du tìm đến tận nhà hỏi thăm, tặng quà, chứng kiến hoàn cảnh khó khăn của nữ nghệ sĩ ái mộ một thời, anh đã mời bà đi dự sự kiện Hội Xuân Nghệ Sĩ. Đây là lần đầu tiên cô Đào cải lương nức tiếng một thời tiếp xúc với công chúng tại một sự kiện văn hóa, sau gần 30 năm rời xa sân khấu. Phải rất lâu rồi người nghệ sĩ già được đi làm đẹp, được trang điểm, thoa son, mặc áo dài, choàng khăn, đeo chuỗi hạt. Trong tạo hình được chăm chút, bà đẹp một cách sang trọng, rạng ngời khi bước trên thảm đỏ sự kiện, nhưng rồi cũng chỉ một đêm vui ấy, bà trở lại cuộc mưu sinh khốn khó của mình. Từ năm 2022, sức khỏe của nghệ sĩ Trang Thanh Xuân không còn như trước, Trang Thanh Xuân xuống cân khá nhiều, hay quên, đi đứng khó khăn. Thế nhưng, ở tuổi 72, nghệ sĩ Trang Thanh Xuân vẫn phải tất bật với vé số, bởi bà còn mang gánh nặng là món nợ chữa bệnh cho em gái. Nhiều năm sống cùng em gái nhưng đầu năm 2022, người này đã qua đời do bệnh tim. Trước đó, Trang Thanh Xuân đã đi vay mượn khắp nơi để chữa bệnh cho em gái nhưng không qua khỏi và số nợ để lại lên đến gần 50 triệu đồng. Hiện tại, nữ nghệ sĩ đang sống trong căn phòng trọ có diện tích khiêm tốn, với tiền thuê là 1,7 triệu một tháng. Nữ nghệ sĩ xinh đẹp nức tiếng một thời dành phần lớn thời gian ra ngoài kiếm sống, sau đó đến chùa thăm bài vị của người em đã khuất. Thời trẻ, nghệ sĩ Trang Thanh Xuân cũng có nhiều người theo đuổi nhưng bà vô tư, mê hát hơn yêu đương, tuổi xuân trôi qua, đến khi nhận ra thì đã muộn, bà vẫn bảo không hối hận, không buồn khi sống cô độc, không chồng con vì nghĩ đó là số phận của mình. Hiện Trang Thanh Xuân chỉ còn người thân duy nhất là em út, nghệ sĩ Bá Lộc nhưng cả hai hiếm khi gặp nhau vì gia đình em trai bà cũng có hoàn cảnh khó khăn. Danh ca Ý Lan, nỗi đau khôn nguôi khi mất đứa con thứ 6. Là một trong những giọng ca hải ngoại nổi tiếng, Ý Lan không chỉ được biết đến qua những bản tình ca sâu lắng mà còn bởi cuộc đời đầy những thăng trầm và mất mát. Trong số những biến cố đau lòng nhất của bà, việc mất đi đứa con thứ 6 là vết thương không bao giờ lành trong trái tim người mẹ sinh năm 1958 này. Ý Lan sinh ra trong một gia đình nghệ thuật tại Sài Gòn, là con gái của danh ca Thái Thanh, nhưng cuộc đời bà lại không hề êm ả. Ý Lan là chị cả trong gia đình có 5 chị em, bố mẹ ly hôn khi bà còn rất nhỏ. Năm 1977, khi mới 19 tuổi, Ý Lan gặp mối tình sét đánh và nhanh chóng bỏ học, lên xe hoa sau đó. 20 tuổi, nữ danh ca đã sinh con đầu lòng, rồi liên tục sinh tới 4 người con nữa ở cuộc hôn nhân này. Cũng bởi thế, Ý Lan quay cùng với cuộc sống gia đình, hoàn thành bổn phận của một người vợ, người mẹ. Năm 1985, Ý Lan cùng gia đình đến Mỹ, những khó khăn khi mới định cư càng khiến nữ danh ca tất bật, vất vả. Đến năm 1989, mỹ nhân này quyết định dấn thân vào con đường ca hát chuyên nghiệp, đó cũng là lúc cuộc hôn nhân của bà không còn tiếng nói chung, để rồi tan vỡ vào một năm sau đó. Ít năm sau, Ý Lan có mối quan hệ với ca sĩ Tuấn Cường, con trai của nữ diễn viên Kiều Chinh, chính trong mối tình này, bà mang thai đứa con thứ 6. Bi kịch xảy ra vào khoảng năm 1992, khi Ý Lan mang thai được 3 tháng. Khi ấy bà được ca sĩ Khánh Hà mời hát thay trong một buổi diễn, dù sức khỏe không tốt, Ý Lan vẫn nhận lời vì không muốn phụ lòng đồng nghiệp. Vốn đã là một bà mẹ 5 con khỏe khoắn, đầy kinh nghiệm, Ý Lan chưa bao giờ nghĩ mình sẽ gặp khó mỗi khi mang thai hay là sinh con và nuôi dưỡng con. Trong thời gian đó Ý Lan luôn ý thức việc phải gìn giữ thai,
không thể làm việc quá sức được, và phải tránh tất cả hiểm nguy có thể xảy ra. Trước đó Ý Lan đã quyết định là sẽ không đi hát khoảng hơn 1 năm để dưỡng thai, sinh con và nuôi con vào những tháng ngày còn non nớt. Nhưng khi có thai được khoảng 3 tháng, thì vì nể bạn bè nên đã miễn cưỡng nhận lời đi hát thay bạn. Cho đến khi lên máy bay, Ý Lan mới biết đây là chuyến bay định mệnh của đời mình. Do đang là mùa đông, chuyến bay bị hụt không khí, hơn 20 năm bay sâu chưa bao giờ có chuyến bay nào lại hụt không khí quá xa như thế, dây an toàn cứ liên tục siết chặt vào bụng Ý Lan. Lúc đó bà từng rất sợ, nhưng không nghĩ có thể xảy ra chuyện gì ghê gớm cho đến khi đi hát về một tuần lễ sau bắt đầu đau bụng. Nỗi đau đó, Ý Lan không bao giờ quên, bà phải trải qua cú sốc đó rất lâu sau, hàng năm trời mới có thể đi hát lại. Nỗi đau mất con như một nhát dao cứa vào lòng người mẹ, Ý Lan từng chia sẻ, đó là khoảnh khắc bà cảm thấy trống rỗng và suy sụp hoàn toàn. Bà đổ lỗi cho bản thân vì đã không biết cách bảo vệ sinh linh bé nhỏ ấy, do quá mải mê sân khấu mà quên đi sức khỏe của chính mình đã khiến đứa con không còn. Bà nghẹn ngào nói, cái giá của nghệ thuật đôi khi là những gì quý giá nhất trong cuộc sống cá nhân. Khán giả thường chỉ thấy nghệ sĩ mặc đẹp, trang điểm đẹp, hát thật hay trên sân khấu, nhưng phần lớn họ không biết rằng để có được những giây phút thăng hoa ấy, người ca sĩ đã phải trả giá đôi khi bằng cả sự sống. Nghệ sĩ Ý Lan dần vực dậy bản thân để chăm sóc những người con còn lại. Sau khi mất con, mối lương duyên giữa Ý Lan và Tuấn Cường cũng khép lại ở năm thứ 8 vì những khác biệt không thể dung hòa. Năm 2003, Ý Lan tiếp tục đi bước nữa với doanh nhân Lê Anh Tuấn và chung sống hạnh phúc đến tận bây giờ. Điều đặc biệt nhất trong cuộc hôn nhân của Ý Lan và người chồng thứ ba là sau khi họ kết hôn không lâu thì hai người con riêng của họ cũng lên xe hoa, về chung một nhà, như vậy, cặp đôi vừa là vợ chồng, vừa là thông gia. Hiện tại, ở tuổi 67, Ý Lan đang có một cuộc hôn nhân viên mãn với người chồng hết mực yêu thương, 9 người con và rất nhiều cháu. Do chú tâm chăm sóc sức khỏe, giữ gìn nhan sắc và có gu thời trang sành điệu, Ý Lan vẫn luôn tỏa sáng mỗi lần xuất hiện trên sân khấu. Từng đau khổ, dằn vặt tận cùng khi mất đi đứa con thứ 6, nhưng theo thời gian, cú sốc đó không chỉ là vết thương lòng, mà còn là động lực để Ý Lan trân trọng hơn những gì mình đang có. Qua bao sóng gió, bà vẫn cất cao giọng hát, mang đến cho khán giả những cảm xúc sâu lắng nhất, và sống cuộc đời với tất cả những gì trái tim người mẹ và người nghệ sĩ có thể trao đi. Nói đến Ý Lan là nói đến sắc đẹp và nét duyên dáng đối với khán giả, hai yếu tố đó hòa quyện với âm sắc mộng mị của giọng hát tạo nên sự ám ảnh qua mỗi ca khúc mà Ý Lan trình diễn. Đó là phong cách của nữ hoàng tình ca. Việc trải qua 3 đời chồng khiến Ý Lan đôi khi bị chịu tiếng oan là thiếu đoan trang, cần nhìn nhận một cách bao dung để thấy rằng, đó là bản năng của người phụ nữ luôn muốn kiếm tìm hạnh phúc và cơ hội để sống vì nghệ thuật. Nếu Ý Lan không tự tìm cách giải thoát cho mình trong những cuộc hôn nhân bế tắc và tìm đến hạnh phúc mới, người đàn bà đẹp ấy sẽ khó lòng tận tụy cống hiến cho âm nhạc được như đã từng. Nghệ sĩ Lê Dung, người đàn bà đa đoan, ra đi vào đúng tuổi hạn 49. Là giọng ca huyền thoại của dòng nhạc cách mạng và thính phòng Việt Nam, Lê Dung không chỉ chinh phục khán giả bằng kỹ thuật thanh nhạc điêu luyện mà còn bởi cảm xúc sâu lắng trong từng câu hát. Tuy vang danh trong sự nghiệp nhưng người đàn bà đẹp hát lại có đời tư đa đoan, nhiều sóng gió. Nữ nghệ sĩ sinh năm 1951 có một người con trai trong cuộc hôn nhân đầu tiên, nhưng sau đó cả hai sớm chia tay. Năm 1991, nữ ca sĩ quê gốc Quảng Ninh tái hôn với nhà thơ Hồng Thanh Quang. Tuy nhiên, mối tình vừa lãng mạn, vừa sâu sắc này cũng đổ vỡ 6 năm sau đó, cuộc đổ vỡ này để lại nhiều vết thương trong lòng Lê Dung. Khi vẫn đang ở độ tuổi sung mãn về nhan sắc và sức hát, tháng 1 năm 2001, đúng mùng 6 Tết, ca sĩ Lê Dung qua đời ở tuổi 50, sau một cơn đột quỵ. Tuy nhiên nếu tính chi ly, nữ nghệ sĩ xinh đẹp hát này đã rời trần thế sau đúng 49 năm và 7 tháng, độ tuổi mà nhiều người cho là hạn. Ca sĩ Ngọc Anh, học trò của Lê Dung từng có những chia sẻ về nguồn cơn dẫn đến sự đoản mệnh của danh ca tài sắc vẹn toàn này. Theo đó Ngọc Anh bảo đàn chị đã yêu quá nhiều, quá tha thiết, yêu đến héo mòn, vì quá đau đớn trong tình yêu, trao đi quá nhiều dẫn đến đau tim và qua đời. Nhìn vào cuộc đời của Lê Dung, nữ ca sĩ tự rút ra bài học cho riêng mình, cô Lê Dung là người yêu say đắm,
yêu điên cuồng, yêu là để chết, còn tôi yêu là để sống. Nói cách khác, tình yêu với cô Lê Dung quá tha thiết, dốc hết tâm sức nên dẫn tới đau tim, đau não và ảnh hưởng tới sức khỏe. Cô Lê Dung qua đời do huyết áp tăng dẫn tới đột quỵ, nhưng tôi biết, cô ấy bị như vậy vì đau đớn quá nhiều trong tình yêu của cô trao đi nhiều quá bi lụy. Nhà thơ Hồng Thanh Quang từng chia sẻ về mối tình đứt gánh với ca sĩ Lê Dung như sau: tôi bắt đầu mối tình ấy, ai cũng phản đối, cả dư luận xã hội và những người yêu quý mình. Lần đầu gặp Lê Dung, tôi không có khái niệm gì về giọng hát của cô ấy. Tôi mới 28 tuổi, ngây thơ khủng khiếp, hầu như không biết gì về phụ nữ. Dung tuổi 40, người đàn bà ở độ mãn khai. Lê Dung gây ấn tượng với tôi không phải giọng hát, mà như là cậu bé mới lớn bị một người đàn bà hấp dẫn khủng khiếp về giới tính. Rồi chúng tôi cuốn vào nhau không cưỡng được, gắn bó với nhau rồi, tôi xót xa cho những vất vả đa đoan mà Dung phải chịu. Tôi nghĩ tình yêu của mình như một phần thưởng của số phận để bù đắp cho Dung. Câu thơ, tôi đã quên mình chỉ để nghĩ về em là hoàn toàn có thực. Mối tình giữa nhà thơ Hồng Thanh Quang và ca sĩ Lê Dung từng được nhiều người biết đến. Tuy nhiên lý do chia tay của họ không được công khai rộng rãi. Trong một cuộc phỏng vấn, khi được hỏi về việc liệu ông có làm Lê Dung thất vọng hay không, Hồng Thanh Quang từng trả lời, người đàn ông nào cũng là kỳ vọng của phụ nữ và cũng là thất vọng, kỳ vọng nào cũng dẫn tới thất vọng. Chồng cũ của ca sĩ Lê Dung thừa nhận sự phức tạp trong mối quan hệ, nhưng không đề cập cụ thể đến nguyên nhân chia tay, bởi thế lý do chính xác dẫn đến sự đổ vỡ vẫn là một ẩn số đối với công chúng. Sau khi nghệ sĩ Lê Dung qua đời, hồi tháng 5 năm 2001, một hãng bảo hiểm đã từ chối chi trả bảo hiểm tử vong cho gia đình cố nghệ sĩ. Theo đó, nghệ sĩ Lê Dung có người hàng xóm là Nguyễn Văn Thủy, đại lý chính thức của một hãng bảo hiểm có tiếng. Thông qua ông Thủy, Lê Dung đã ký kết hợp đồng mua một bảo hiểm. Sau khi Lê Dung đột ngột qua đời, con trai chị đã đến hỏi ông Thủy thì được trả lời sẽ chi trả 60 triệu đồng tiền bảo hiểm. Nhưng khi đến gặp lãnh đạo của hãng này thì bất ngờ được trả lời, mẹ cháu đã kê sai một số khoản trong hợp đồng, nên hãng không thanh toán. Cụ thể, với câu hỏi trong vòng 6 tháng qua, bạn có phải điều trị bởi một bác sĩ nào không? Trong vòng 5 năm qua, bạn có phải điều trị, đặc biệt là câu hỏi bạn đã đi nước ngoài chưa? Nếu có, xin biết tên quốc gia bạn đến, nghệ sĩ Lê Dung đều khai là không. Nhưng hãng bảo hiểm kia đã có đủ căn cứ để chứng minh cái sai ấy. Chẳng hạn, năm 1999, nghệ sĩ Lê Dung đã từng bị xuất huyết não, chị cũng đã đi học ở Nga, đi biểu diễn ở rất nhiều nước. Nghệ sĩ nhân dân Lê Dung tên thật là Đoàn Lê Dung, sinh tháng 6 năm 1951 tại Quảng Ninh. Tuy gia đình thiếu thốn, không có ai theo đuổi con đường nghệ thuật nhưng Lê Dung sớm bộc lộ năng khiếu, được nhạc sĩ Đức Huyên phát hiện tài năng khi chỉ mới 8 tuổi. Năm 17 tuổi, Lê Dung bắt đầu con đường âm nhạc chuyên nghiệp khi ghi danh vào đoàn văn công quân khu Tả Ngạn. Dù đỗ đại học ngành y nhưng nữ nghệ sĩ không theo học mà quyết tâm theo đuổi sự nghiệp ca hát. Tới năm 1982, Lê Dung bắt đầu đỗ thủ khoa và được công chúng yêu nhạc biết tới một cách rộng rãi. Với chất giọng nữ cao trữ tình đẹp hiếm có và gần như hoàn hảo, nghệ sĩ nhân dân Lê Dung chinh phục được nhiều thể loại như opera, bán cổ điển, tiền chiến, nhạc đỏ đến nhạc nhẹ và từng giành nhiều giải thưởng cao quý. Năm 1984 khi mới 33 tuổi, Lê Dung được phong tặng danh hiệu nghệ sĩ ưu tú. 9 năm sau, ở tuổi 42, chị được phong tặng danh hiệu nghệ sĩ nhân dân. Nghệ sĩ Lê Dung hội tụ nhiều điểm hoàn hảo, chất giọng đẹp và kỹ thuật tốt. Trong lịch sử âm nhạc, cũng rất hiếm nghệ sĩ đào tạo bài bản muộn nhưng kỹ thuật vẫn đạt đến độ chuẩn mực như trường hợp của Lê Dung. Thanh Nga, mỹ nhân cải lương và bi kịch tuổi 36. Nghệ sĩ Thanh Nga từng là một tên tuổi chói sáng trong sân khấu cải lương nói riêng và văn hóa nghệ thuật nói chung nhưng tai họa ập đến với mỹ nhân nức tiếng Sài Thành khi bà vẫn còn quá trẻ. Ngày 26 tháng 11 năm 1978 khi tên tuổi và sự nghiệp đang nở rộ và thăng hoa rực rỡ nhất, nữ hoàng sân khấu Thanh Nga bất ngờ bị kẻ lạ mặt sát hại. Đó là khi nghệ sĩ Thanh Nga vừa diễn xong vở cải lương Thái hậu Dương Vân Nga tại một rạp hát thuộc quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh, bà bước lên chiếc xe định mệnh do Đức sản xuất để về nhà.
Lúc này đồng hồ đã chỉ 23 giờ đêm nhưng người nghệ sĩ ấy vĩnh viễn ra đi, sau phát súng của những kẻ lạ mặt. Hai tên Nguyễn Thanh Tân và Nguyễn Văn Đức đã xông vào xe chĩa súng đòi bắt cóc con trai của nữ nghệ sĩ sinh năm 1942. Trong lúc cố gắng bảo vệ con trai 5 tuổi, nghệ sĩ Thanh Nga đã cắn vào tay một trong hai kẻ cướp. Kết quả, hai vợ chồng Thanh Nga bị bọn chúng bắn gục tại chỗ và mất mạng, cậu con trai may mắn thoát nạn. Sau khi gây án không lâu, hai sát nhân cướp đi sinh mạng của vợ chồng Thanh Nga bị bắt và lĩnh án tử hình năm 1979. Những năm 1960-1970, người Sài Gòn không ai xa lạ trước cái tên Thanh Nga, một mỹ nhân với tài sắc vẹn toàn. Cố nghệ sĩ Thanh Nga tên thật là Nguyễn Thị Nga, con gái của trưởng đoàn hát Thanh Minh Thanh Nga nổi tiếng một thời. Sinh trưởng trong một gia đình có truyền thống nghệ thuật nên ngay từ nhỏ bà đã được thừa hưởng tố chất của một người nghệ sĩ. Cái tên Thanh Nga sau đó là một tượng đài trong nghệ thuật cải lương Việt Nam. Từ lúc 10 tuổi, Thanh Nga bắt đầu ca vọng cổ phụ họa và rất thành công trên sân khấu Thanh Minh. Năm 12 tuổi, bà vào vai bé Nghi Xuân trong vở Phạm Công, Cúc Hoa. Từ năm 16 tuổi, Thanh Nga trở thành một ngôi sao sáng của làng cải lương miền Nam nhờ hội tụ đầy đủ thanh sắc của một đào hát. Sở hữu nhan sắc hút hồn, nghệ sĩ ưu tú Thanh Nga từng được con trai một chủ tờ báo nổi tiếng ở Sài Gòn, cậu Ba Thành vì say đắm đã dốc sức đầu tư hơn về mặt hình ảnh cho bà bằng cách thuê hẳn một ekip chuyên lăng xê cho đoàn hát. Cậu Ba Thành ngày đó còn có nhã ý tặng cho Thanh Nga cả một rạp hát mới xây, nhưng đã bị mẹ nghệ sĩ cải lương này từ chối. Tất công theo đuổi là thế nhưng Thanh Nga chưa một lần để mắt đến chàng công tử hào hoa này. Bởi đối với mỹ nhân Sài Thành, những cách thể hiện tình cảm bằng quyền lực, tiền bạc không bao giờ làm bà lay động. Bà đến với Đại úy Mẫn khi đã là tên tuổi chói sáng của sân khấu cải lương. Tháng 11 năm 1967, Thanh Nga và Đại úy Mẫn tổ chức lễ cưới, tiệc cưới được tổ chức linh đình tại nhà hàng, báo chí và nghệ sĩ tham dự rất đông. Tình yêu của họ tưởng chừng như bất tận nhưng cuối cùng cũng đường ai nấy đi vì Đại úy Mẫn dính vòng lao lý. Nghệ sĩ Thành được sau khi chia tay nghệ sĩ Út Bạch Lan cũng từng say đắm Thanh Nga mà không được đáp lại. Ông đã đeo đuổi và dùng cả thế lực ngoài đời để chinh phục cho bằng được Thanh Nga. Tuy nhiên khi hai người đã nên duyên thì Thành được lại mãi mê đuổi theo những hình bóng gia nhân khác. Đây là nguyên nhân làm cho Thanh Nga quyết định rời xa ông để lập gia đình. Cuộc đời Thanh Nga là một chuỗi những thăng trầm trong chuyện tình yêu. Và dường như bến đỗ hạnh phúc đích thực dành cho bà xuất hiện khi bà gặp và lấy ông Phạm Duy Lân. Dù trải qua nhiều mối tình và một cuộc hôn nhân đổ vỡ nhưng cuối cùng Thanh Nga cũng gặp được người đàn ông của đời mình. Phạm Duy Lân yêu thương vợ, đi đâu cũng tháp tùng, bên cạnh vợ 24/24. Mối lương duyên của Thanh Nga và người chồng Phạm Duy Lân là cuộc tình định mệnh của đời bà. Sau khi kết hôn với Phạm Duy Lân, bà sinh được một con trai là Phạm Duy Hà Linh. Nhưng rồi cuộc sống êm đềm và hạnh phúc của họ khép lại bằng sự ra đi đầy bi kịch của cả hai vợ chồng do bị sát hại năm 1978. Nghệ sĩ Thanh Nga ra đi ở tuổi 36 khi đang ở đỉnh cao của sự nghiệp. Năm 1984, bà được nhà nước truy tặng danh hiệu nghệ sĩ ưu tú. Năm 2015 tên bà được đặt cho một con đường thuộc khu dân cư Gia Hòa, phường Phước Long B, quận 9, thành phố Hồ Chí Minh. Thẩm Thúy Hằng, mỹ nhân huyền thoại, đời tư lắm thị phi, cuối đời sống ẩn dật. Thẩm Thúy Hằng sinh năm 1939 tại Hải Phòng, tên thật là Nguyễn Kim Phượng, bà cùng gia đình di cư vào miền Nam từ khi còn nhỏ. Thẩm Thúy Hằng từng học tiểu học ở An Giang trước khi chuyển lên Sài Gòn tiếp tục trung học. Thời điểm đó, nữ sinh Kim Phượng là hoa khôi nức tiếng Sài Thành với vẻ đẹp không tì vết cùng nét trong sáng, ngọt ngào và sức hút khó tả. Thời thanh xuân, cụ thể là năm 1957 khi vừa tròn 18 tuổi nhan sắc Thẩm Thúy Hằng có nhiều giai thoại. Đó là người từng đánh bại 2.000 cô gái đẹp trong một cuộc casting phim quy mô lớn, là vẻ đẹp được ví von với huyền thoại Marilyn Monroe của nước Mỹ bấy giờ, cũng là nhan sắc khiến người ta tin rằng nếu chức nữ có thật cũng khó có thể xinh đẹp hơn, với vẻ đẹp kiều diễm của minh tinh huyền thoại với đôi mắt to tròn mang ánh nhìn mê hoặc, sống mũi cao thanh thoát, bờ môi trái tim gợi cảm cùng vóc dáng thon thả với những đường cong quyến rũ. Ngoài ra Thẩm Thúy Hằng cũng được biết đến bởi sự đa tài ở nhiều lĩnh vực khác nhau. Người nghệ sĩ ấy có tất cả,
nhan sắc số 1, các C số 1, danh tiếng và vị trí số 1 ở thời kỳ đỉnh cao sự nghiệp. Cuộc đời dài của Thẩm Thúy Hằng khó có thể gói gọn trong vài chia sẻ, chỉ có thể khẳng định, đó là một cuộc đời vinh hiển xứng danh kỳ nữ, hiếm ai không ao ước. Nhưng đổi trả cho tất cả vinh quang, bà cũng không thiếu những nốt trầm trong đời. Tuổi 20, Thẩm Thúy Hằng kết hôn với một người đàn ông hơn bà 2 tuổi theo sự sắp xếp của mẹ và các anh. Nhưng rồi cuộc hôn nhân đầu tiên này chỉ kéo dài được 5 năm thì tan vỡ. Hai người có với nhau một con gái. Vì bận bịu công việc, Thẩm Thúy Hằng không dành đủ thời gian cho con, hai người cứ xa cách dần cho đến khi không gặp nhau nữa. Đó là nỗi tiếc nuối lớn trong đời bà cho đến mãi về sau. Năm 1968, bà tiếp tục kết hôn với người chồng thứ hai hơn mình 19 tuổi là tiến sĩ kinh tế Nguyễn Xuân Oánh. Người chồng này giúp đỡ nữ minh tinh rất nhiều trong sự nghiệp nghệ thuật, đơn cử việc giúp bà thành lập hãng phim riêng mang tên mình, Thẩm Thúy Hằng. Năm 2003, chồng Thẩm Thúy Hằng qua đời, để lại bà tại thế. Sau đó, các con bà định cư Mỹ và Úc, minh tinh một thuở sống cùng cháu ruột tại thành phố Hồ Chí Minh đến khi qua đời. Từ khi chồng mất đến khi bà qua đời, Thẩm Thúy Hằng sống hoàn toàn ẩn dật. Có lẽ, lần xuất hiện với ngoại hình khác nhiều so với thời son trẻ khiến người đời nói ra nói vào về bà mãi không thôi. Người tử tế xót thương cho phận hồng nhan, kẻ ác ý đồn đoán, xuyên tạc về sự đổi khác trên gương mặt kỳ nữ. Thẩm Thúy Hằng biến mất khỏi giới văn nghệ nhiều năm, không báo đài nào có thể tìm gặp, bao nhiêu tác giả, đạo diễn, biên kịch, nhà nghiên cứu liên hệ đều không thành. Đến cả Kim Cương, kỳ nữ đồng thời là người chị em thân thiết 50 năm với bà cũng khó hẹn gặp. Bà cứ thế tu tại gia, nghiên cứu thiền học, ăn chay trường, mỗi ngày chỉ ăn một bữa. Minh tinh lừng lẫy một thời sống giản dị, khép kín cho đến ngày tạ thế. Mô tả về quãng cuối đời mình, Thẩm Thúy Hằng dùng hai từ số phận nhẹ bẫng, bà qua đời năm 2022 ở tuổi 83. Trong những bức ảnh hiếm hoi từng được truyền thông đăng tải, biểu tượng nhan sắc một thời không còn sở hữu vẻ đẹp kiêu sa, diễm lệ như thời xuân sắc mà gương mặt trở nên biến dạng và lộ rõ dấu vết của thời gian. Người ta khó lòng biết được nữ hoàng của sân khấu đèn màu đã trải qua những gì khiến diện mạo thay đổi đến vậy. Nhiều người cho rằng bà đã can thiệp thẩm mỹ để níu giữ tuổi xuân, sắc đẹp để rồi gặp biến chứng, thế nhưng nữ nghệ sĩ kỳ cựu trước sau vẫn chọn cách im lặng. Kim Cương, mỹ nhân Sài Gòn xưa với loạt biến cố ly kỳ hơn phim. Thời điểm những năm trước 1975, Kim Cương được xưng tụng là một trong tứ đại mỹ nhân của Sài Gòn. Sở hữu tài năng nghệ thuật và nhan sắc vạn người mê nhưng cuộc đời nữ nghệ sĩ đa tài này lại lắm chuông chuyên, nhiều ghềnh thác. Sinh ra trong gia đình nghệ thuật, bà đến với sân khấu từ lúc mới sinh được 10 ngày tuổi trong vai con của Quan Âm Thị Kính. Lớn lên một chút, Kim Cương trở thành cô đào nhí trong đoàn hát Đại Phước Cương, cùng cha mẹ và các thành viên trong gia đình. Với nhiều biến cố của thời cuộc, cánh hát phải di tản, Kim Cương bị mẹ quyết liệt cấm cản cô bé theo nghề hát. Nhưng, như một định mệnh, Kim Cương cuối cùng cũng từ bỏ sách đèn, đi theo tiếng gọi của nghề hát. Những năm 1970, Kim Cương tỏa sáng trên sân khấu cải lương Sài Gòn, một đỉnh cao sự nghiệp kéo dài rất nhiều năm. Không chỉ có sắc và giọng hát đắm lòng người, Kim Cương còn là một nghệ sĩ tài hoa có khả năng dàn dựng, soạn vở, rồi chỉ huy gánh hát. Sau này bà còn là người nắm giữ kỷ lục là người soạn nhiều kịch bản kịch nói nhất Việt Nam. Những tài năng ấy đã khiến Kim Cương được vinh danh kỳ nữ ngay từ thời trẻ. Giữa bao đàn ông dập dìu theo đuổi, trong đó có sĩ quan, thương nhân và không ít người giàu có, nhưng mãi mà duyên số vẫn chưa đến với Kim Cương. Quá tuổi 30, Kim Cương gặp ký giả Trần Trọng Thức trong một cuộc phỏng vấn. Quen nhau, rồi nhiều chia sẻ, đồng điệu, dần dà họ đến với nhau, dù rằng nhiều người vẫn nói ra nói vào, sao mà Kim Cương dại, vì Trần Trọng Thức hồi ấy là một ký giả nghèo, tài sản chẳng có gì ngoài chiếc mobile cà tàng. Đám cưới của Kim Cương năm bà 35 tuổi cũng diễn ra hết sức đơn sơ, giản dị, chỉ là một buổi lễ ra mắt gia đình, ngược lại hoàn toàn với đám cưới của các diễn viên, minh tinh hồi ấy. Tưởng như cuộc hôn nhân ấy sẽ bền chặt vì xuất phát từ tình yêu đích thực, không mang nặng vật chất. Nhưng rồi lại không nhận cái kết có hậu. Năm 1973 Kim Cương sinh con đầu lòng năm 36 tuổi, vẫn là người đàn bà cứng cáp tự nhận mọi lỗi lầm về mình. Bà nghĩ rằng chính mình, người nghệ sĩ với danh tiếng và lịch diễn dày đặc đã khiến cuộc sống gia đình bất bình thường,
khiến chồng không được bàn tay chăm nom từng miếng ăn, giấc ngủ và mất dần niềm vui. Dù rằng, theo lời của nhiều người thì người chồng của Kim Cương đã tìm cho mình một người đàn bà khác, một niềm vui ngoài hôn nhân. Thất bại trong hôn nhân, Kim Cương tiếp tục là kỳ nữ một tay lèo lái đoàn hát, viết kịch bản, làm đạo diễn, rồi chuyển sang kịch nói, phim. Và, vừa làm mẹ vừa làm cha, tự tay chèo chống gia đình. Cuộc đời Kim Cương từng trải qua một biến cố kinh hoàng, đó là sự việc con trai bà bị bắt cóc trúng động Sài Gòn. Năm 1977, lúc đó con trai Kim Cương là Trần Trọng Gia Vinh mới lên 5 tuổi. Một buổi sáng, khi cháu bé đang được gửi ở nhà trẻ thì có một người đàn ông lạ mặt đến dùng súng hăm dọa cô giáo, bắt cóc cháu bé. Sau đó, bọn bắt cóc liên lạc gia đình Kim Cương đòi giao nộp 20 lượng vàng mới được chuộc con. Trong suốt nửa tháng con bị bắt cóc là thời điểm kinh hoàng, khủng hoảng nhất trong cuộc đời người kỳ nữ danh tiếng. Bà bỏ ăn ngủ, hoảng loạn muốn phát điên. Rất may là sau đó, khi giao tiền chuộc, con trai Kim Cương được thả ra, đoàn tụ với gia đình. Sau 15 năm chung sống, hôn nhân của Kim Cương và chồng khép lại trong bình yên. Thi sĩ Bùi Giáng cũng dành cho bà một tình cảm đặc biệt, được coi là cuộc tình si suốt 40 năm. Ông gặp bà lần đầu khi bà 19 tuổi và ngay lập tức bị cuốn hút bởi vẻ đẹp và tài năng của bà. Tuy nhiên, mối tình này chủ yếu xuất phát từ phía Bùi Giáng khi ông yêu đơn phương, cùng si Kim Cương nhưng rốt cuộc không đi đến kết quả gì. Nghệ sĩ nhân dân Kim Cương, người được mệnh danh là kỳ nữ của sân khấu Việt Nam, không chỉ gây ấn tượng sâu sắc bởi tài năng nghệ thuật mà còn bởi câu chuyện tình duyên đầy lận đận của bà. Cuộc đời bà là những nốt trầm lặng lẽ đan xen cùng hào quang sân khấu. Kim Cương có mối tình đầu tiên khi bà gần 19 tuổi. Đó là một mối quan hệ được gia đình đôi bên vun vén, bởi gia đình bà và gia đình chàng trai ấy vốn có mối thâm giao từ lâu ở Mỹ Tho. Má của Kim Cương từng kể, ngày má của anh chuyển dạ sinh con, chính má bà đã đi rước mụ để giúp anh chào đời. Chàng trai ấy là một chánh án trẻ tuổi, điển trai, tương lai đầy hứa hẹn, xuất thân từ một gia đình gia thế, ba anh là một đốc phủ sứ, má anh là một người phụ nữ truyền thống, đoan trang. Khi ấy, Kim Cương vẫn là một thiếu nữ chưa từng biết yêu, và như bao người con gái khác thời đó, bà nghĩ rằng chuyện vợ chồng là cha mẹ đặt đâu con ngồi đó. Thêm vào đó, người mà bà được sắp đặt hôn nhân lại là một chánh án, một địa vị khiến nhiều cô gái mơ ước. Bà không phản đối, cũng chẳng có ý kiến gì. Suốt hơn 1 năm, qua sự sắp xếp của gia đình, hai người gặp gỡ nhau vài lần. Kim Cương thừa nhận mình từng có chút hãnh diện khi được sánh bước cùng chàng chánh án trong những buổi lễ long trọng của ngành tư pháp. Một bên là ngôi sao sáng của ngành luật pháp, một bên là ngôi sao mới nổi của sân khấu cải lương, họ như cặp đôi hoàn hảo trong mắt mọi người. Thế nhưng, sự khác biệt giữa hai người dần lộ rõ. Chàng trai ấy ít khi đến xem Kim Cương diễn. Dù bà không thắc mắc, nhưng sau một đêm anh phải đưa má đi xem vở Phụng Nghi Đình, nơi bà vào vai điêu thuyền, bà mới nhận ra quan điểm trái ngược của anh. Hôm sau, trong bữa cơm gia đình, anh khen bà diễn xuất sắc nhưng bất ngờ nói, đám cưới xong, có lẽ anh sẽ ít để em tới rạp hát. Kim Cương ngỡ ngàng hỏi lại không tới rạp hát thì em diễn ở đâu? Câu trả lời của anh khiến bà như rơi xuống vực, coi hát cũng không cho chứ đừng nói chi leo lên sân khấu mà diễn. Em có thấy bà chánh án nào mỗi đêm đến rạp hát diễn để rồi hết ôm thằng cha này đến ngồi lên lưng thằng cha kia không? Vị chánh án trẻ không thể chấp nhận việc người vợ tương lai của mình làm nghề đào hát, một định kiến xã hội nặng nề thời bấy giờ. Kim Cương dần nhận ra rằng, nếu bước vào cuộc hôn nhân này, bà sẽ phải từ bỏ sân khấu, nơi bà xem như lẽ sống. Bà bỗng nhiên đứng trước ngã ba đường, là một mệnh phụ phu nhân của chánh án hay tiếp tục làm cô đào hát. Sự khác biệt giữa hai người càng ngày càng lớn. Một lần, trong bữa ăn tại nhà hàng, Kim Cương vô tình tháo chiếc nhẫn trên tay và búng qua búng lại cho đỡ buồn. Hành động vô thức ấy khiến vị chánh án trẻ nổi cơn giận dữ, nghi ngờ bà cố ý báo hiệu cho một người đàn ông vừa đi ngang qua rằng bà không còn đeo nhẫn, ngầm ý mình vẫn còn độc thân. Những lá thư nặc danh từ khán giả ái mộ Kim Cương đầy ghen tuông cũng góp phần khoét sâu thêm khoảng cách giữa họ. Cuối cùng, Kim Cương quyết định rút lui, dù vị chánh án trẻ đau khổ, viết hàng loạt lá thư với những câu thơ kiều dây dứt, nhưng trái tim bà đã dứt khoát. Khi anh gặng hỏi tại sao bà thay đổi, bà chỉ dịu dàng trả lời, dạ, hết thương chứ biết sao. Nửa thế kỷ sau, năm 2014, họ gặp lại nhau tại Pháp. Khi đó, vị chánh án năm nào đã là một ông lão 90 tuổi, mắt mờ chân chậm, vẫn còn thắc mắc tại sao Kim Cương lại rời bỏ mình. Bà nhẹ nhàng đáp, không ai chia rẽ mình hết, vì lúc đó anh là ngôi sao, em cũng là một ngôi sao,
Mà hai ngôi sao sáng như vậy thì khó có thể sống chung trên một bầu trời, thế thôi. Ở tuổi 88, nghệ sĩ Kim Cương tìm thấy niềm vui bên con cháu và công việc từ thiện. Kim Tử Long thừa nhận ngoại tình với fan nữ khi đã có vợ ba, đời tư nhiều ồn ào. Là nghệ sĩ cải lương đình đám, Kim Tử Long được khán giả ưa ái gọi là ông Hoàng cải lương trong làng giải trí Việt. Sau hơn 3 thập kỷ hoạt động nghệ thuật, đến hiện tại dù ít xuất hiện nhưng nghệ sĩ Kim Tử Long vẫn giữ được chỗ đứng nhất định trong lòng người hâm mộ. Tuy nhiên, ít ai có thể biết được, sau vẻ bề ngoài hào nhoáng trên sân khấu, nam nghệ sĩ gặp trắc trở trong tình duyên khi kết hôn tận 3 lần. Trước khi có cuộc hôn nhân hạnh phúc với Trinh Trinh, Kim Tử Long từng trải qua 2 lần đổ vỡ. Nghệ sĩ Kim Tử Long lên xe hoa với người vợ đầu tiên và có với nhau một người con chung tên Hoàng Kim Phụng. Sau thời gian gắn bó, họ đường ai nấy đi vì bất đồng quan điểm. Hậu ly hôn, người vợ của nam nghệ sĩ đã chuyển sang định cư nước ngoài. Sau một lần đổ vỡ, Kim Tử Long kết hôn lần 2 với Cẩm Tú, em gái cựu danh thủ Hồng Sơn. Gặp gỡ trong một lần biểu diễn, họ bắt đầu tìm hiểu và nên duyên vợ chồng, hai người sau đó có một con chung. Tuy nhiên, cuộc hôn nhân thứ 2 của nam nghệ sĩ cũng không trọn vẹn. Sau đổ vỡ, anh giữ mối quan hệ văn minh với gia đình vợ cũ, thậm chí, khi gặp gỡ cựu danh thủ Nguyễn Hồng Sơn trong một chương trình, Kim Tử Long còn thoải mái trò chuyện với anh vợ cũ. Nghệ sĩ cải lương cũng không ngần ngại nhắc về 2 lần ly hôn của mình, đồng thời, giọng ca cải lương nói thêm giới nghệ sĩ như anh thường bị mang tiếng thay vợ đổi chồng. Sau nhiều sóng gió, Kim Tử Long có cuộc sống hôn nhân hạnh phúc bên bà xã Trinh Trinh suốt 14 năm qua. Cháu gái nghệ sĩ Thanh Tòng thừa nhận thời gian đầu, vì đối phương đã có 2 đời vợ, cộng thêm việc chênh lệch 11 tuổi khiến chị luôn gọi Kim Tử Long là chú. Kim Tử Long cũng từng gây sốc khi tiết lộ chuyện ngoại tình trong quá khứ. Anh kể thời điểm đó, một khán giả yêu thương, quý mến và nảy sinh tình cảm, dù biết nam nghệ sĩ đã có gia đình. Bản thân Kim Tử Long cũng rung động với người đó ngay ở thời điểm đã kết hôn với người vợ thứ 3 hiện tại. Nam nghệ sĩ giải thích, người ta nói con tim có nhiều ngăn, đã có lúc tôi bị rung động và nói dối Trinh Trinh. Nghệ sĩ cải lương sinh năm 1966 kể, chuyện ngoại tình với fan nữ xảy ra trong 3 tháng và bị bà xã phát hiện. Ngay thời điểm đó, anh quyết định thú thật và chấm dứt với vị khán giả kia. Về phía nghệ sĩ Trinh Trinh, khi cảm nhận chồng đang nói dối đã gặng hỏi và được anh thừa nhận, chị tỏ ra rộng lượng và tha thứ cho chồng, nhờ đó họ duy trì cuộc sống hôn nhân hạnh phúc đến hiện tại. Đối với Kim Tử Long, dù anh và Trinh Trinh chênh lệch 11 tuổi song nam nghệ sĩ quan niệm tuổi tác không quan trọng mà quan trọng là cách sống của mình. Trong đời sống hôn nhân, giọng ca 6X thừa nhận tất cả những thứ về vật chất, vợ là người quyết định, riêng anh chỉ độc đoán trong nghệ thuật. Trong khi đó, Trinh Trinh khẳng định chị có mối quan hệ rất tốt với 2 người vợ cũ của chồng. Nữ nghệ sĩ tiết lộ thỉnh thoảng vẫn nói chuyện, đi ăn cùng nhau và gửi gắm việc chăm sóc con cái. Ngoài ra Trinh Trinh cũng giữ mối quan hệ thân thiết với con riêng của Kim Tử Long. Trong quá khứ, tên tuổi của nghệ sĩ Kim Tử Long, tên thật là Hoàng Kim Long từng bị hoen ố không ít vì sự cố đánh bạc. Cụ thể tháng 6 năm 2013, tại huyện Trà Ôn, tỉnh Vĩnh Long, lực lượng công an đã bắt quả tang một nhóm người tham gia đánh bạc trên một xà lan. Trong số những người bị bắt giữ có nghệ sĩ ưu tú Kim Tử Long. Ban đầu, anh phủ nhận việc tham gia đánh bạc và cho biết chỉ đứng xem. Tuy nhiên, sau đó, nghệ sĩ Kim Tử Long thừa nhận có tham gia và bị công an tạm giữ số tiền trên 300 triệu đồng. Ngày 8 tháng 9 năm 2013, Công an huyện Trà Ôn đã khởi tố bị can đối với Kim Tử Long để điều tra về hành vi đánh bạc. Đến tháng 5 năm 2014, Tòa án Nhân dân huyện Trà Ôn tuyên phạt nam nghệ sĩ cải lương 30 triệu đồng về tội đánh bạc nhưng được miễn đóng phạt do Kim Tử Long có nhiều đóng góp cho nghệ thuật cải lương. Sự việc này được Kim Tử Long xem là vết nhơ lớn nhất trong cuộc đời và sự nghiệp khiến anh suy sụp và gặp nhiều khó khăn trong cuộc sống. Ngoài ra, nhiều ý kiến cho rằng, vụ việc này là nguyên nhân khiến Kim Tử Long không được xét duyệt danh hiệu nghệ sĩ nhân dân trong những năm sau đó. Hồi tháng 8 năm 2022, nghệ sĩ gốc Thái Bình bày tỏ sự không đồng tình nếu lý do này ảnh hưởng đến việc xét duyệt danh hiệu của anh, khẳng định rằng đó chỉ là sự vô tình chứ không phải cố ý. Kim Tử Long từng lên tiếng trong khi livestream với khán giả,
Tại sao tôi bị trượt trong danh sách gửi đi để xét duyệt nghệ sĩ nhân dân? Tôi cũng muốn hỏi tại sao mình không được xét duyệt vào danh sách, tôi đã bị lỗi gì, tôi không được cái gì, thiếu cái gì mà không được chọn. Sau nhiều ồn ào, nam nghệ sĩ sinh năm 1966 này từng lên tiếng xin lỗi khán giả vì những phát ngôn liên quan đến việc xét duyệt nghệ sĩ nhân dân. Và đến hồi tháng 11 năm 2022, Kim Tử Long lại cho biết có được phong tặng nghệ sĩ nhân dân hay không với anh đã không còn quan trọng nữa. Dù vậy cho đến tận thời điểm tháng 3 năm 2025, Kim Tử Long vẫn chưa được phong tặng nghệ sĩ nhân dân trong khi nhiều đàn em của anh đã có được danh hiệu cao quý này. Sau scandal đánh bạc đầy tai tiếng, Kim Tử Long vẫn tiếp tục cống hiến cho nghệ thuật cải lương nhưng tên tuổi không còn nhận được nhiều sự ủng hộ từ khán giả như trước. Họ từng là những ngôi sao sáng trên bầu trời nghệ thuật, nhưng cuối đời chỉ còn lại những mảng tối xót xa. Mỗi người đều mang theo những vết thương không lành, những giấc mơ chưa trọn vẹn. Có người lay lắt mưu sinh giữa chợ đời, có người lặng lẽ quằn quại trong cơn bạo bệnh, có người chết tức tưởi bởi bàn tay tàn ác, và có người tiễn biệt con mình trong nước mắt đắng cay. Họ từng cống hiến tuổi trẻ, thanh xuân và cả linh hồn cho nghệ thuật, nhưng đến khi ánh đèn sân khấu tắt, chỉ còn lại bóng tối, sự lãng quên và những nỗi đau không ai hay biết. Dẫu cho cuộc đời có nghiệt ngã, những người nghệ sĩ ấy vẫn sống trọn vẹn với đam mê, vẫn mang đến những giây phút thăng hoa cho khán giả. Có lẽ, điều duy nhất họ mong mỏi không phải là sự thương hại, mà là một sự trân trọng, một ký ức đẹp còn sót lại trong lòng người hâm mộ. Bởi vì, nghệ thuật không bao giờ chết, chỉ có những người nghệ sĩ rời đi, mang theo cả bi kịch và hào quang đã từng rực rỡ. Cảm ơn quý vị đã theo dõi video. Quý vị nghĩ sao về những nghệ sĩ dù có sự nghiệp diễn xuất đỉnh cao nhưng trải qua nhiều bi kịch, nỗi đau, sự mất mát? Hãy để lại bình luận phía dưới video để cùng thảo luận thêm. Đừng quên đăng ký kênh, ấn chuông thông báo để không bỏ lỡ các video mới từ Chuyện Lạ Đó đây.